Từ thành phố Hồ Chí Minh bên làn đường trái nè, từ thành phố Hồ Chí Minh đang đổ về Mỹ Thuận nè, rất là nhiều xe luôn, tương đối khá nhiều xe á. Nè có anh container vô nè, mình không biết container. Các bạn có thể thấy bên đây, bên dưới đó chính là đường cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận nha các bạn, với 4 làn xe. Giai đoạn 1 này có 17 m, và hướng mình đang quay cho các bạn xem đó chính là hướng đổ về Mỹ Thuận nha các bạn. Còn hướng chiều ngược lại thì các phương tiện đang đổ về hướng máy quay của mình, đó chính là hướng từ Mỹ Thuận đổ về Trung Lương để lên thành phố Hồ Chí Minh. Hôm nay thì đã 24 Tết rồi, mình thấy lưu lượng xe di chuyển trên cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận cũng tương đối nhiều, nhưng mà điều là vẫn còn khá là thông thoáng, chạy rất là thoải mái luôn nha các bạn, chạy rất là ok luôn. Tuy là 17 m nhưng mà các phương tiện ô tô gọn gọn này chạy rất là ok luôn nè. Để mình xem coi nếu mà các xe tải mà các xe khách lớn thì chạy vào đây như thế nào nha. Nói chung nếu mà xe tải thì mình thấy cũng vừa được cái làn á, một làn xe thì vừa đủ một chiếc xe tải chạy ok. Và hôm nay thì đã 24 Tết thì lưu lượng xe thì mình thấy trên cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận thì nó khá nhiều hơn so với hôm 23 Tết. Thì càng về cuối năm và đón giao thừa thì lưu lượng xe trên cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận nó sẽ càng ngày càng nhiều hơn. Nhưng mà vậy em đã thấy khá là ok rồi. Đó, hai chiếc xe tải đang chạy song song với nhau á, vừa đủ luôn, vẫn vừa đủ để vượt mặt luôn. Thì trên này thì cấm những chiếc xe container chạy trên tuyến Trung Lương Mỹ Thuận nha các bạn. Nhưng mà lâu lâu thì mình vẫn thấy có một số chiếc container vẫn chạy trên tuyến Trung Lương Mỹ Thuận, và một số chiếc remote vẫn đang chạy trên tuyến Trung Lương Mỹ Thuận. Nhưng mà có lẽ mình thấy là chắc lẽ là do trọng tải nó nhỏ, dưới 20 feet, tại do người ta quy định là dưới 20 feet. Thì mình thấy thì có một số container chắc có lẽ là do trọng tải nó thấp, nó nhỏ, ít, chở hàng ít nên có thể là di chuyển được. Có chiếc xe đông lạnh này cũng khá là to á. Đây cũng là một chiếc xe khách cũng lớn nè, rất là ok. Xe khách đó hình như mới chạy qua như là 50 chỗ thì phải, thấy cũng chạy cũng như trong một cái làn đường của một cái làn đường thì xe nó di chuyển cũng thấy khá là ok á. Đó, hai chiếc chạy song song đó, một bên là xe tải, một bên là xe khách. Nói chung giữ khoảng cách thì chạy cũng khá là ok, mình thấy là giữ khoảng cách khoảng như là tầm 15 m cho đến 20 m là ok á. Tốc độ này thì theo như mình nghĩ, mình cảm nhận thì cái tốc độ này khoảng đâu đó là 70 á. Những chiếc ô tô nhỏ này di chuyển với tốc độ này thì theo cái quan cảm, như theo cái cảm giác mình nhìn thấy xe nó di chuyển á,
khoảng cỡ là 70 80 km/h. Mình thấy lưu lượng xe mà từ Mỹ Thuận đổ lên thành phố Hồ Chí Minh thì cũng tương đối khá nhiều chứ bộ. Thì tuyến Trung Lương Mỹ Thuận thì đang trong giai đoạn là mở thông xe tạm dịp Tết này nha các bạn, từ 25 tháng 1 cho đến ngày 10 tháng 2 2022 nha các bạn. Và ngày âm lịch đó là vào mở tạm vào từ 23 Tết cho đến là ngày mùng 10 Tết nha các bạn. Thì được phép lưu thông trên tuyến Trung Lương Mỹ Thuận 2 chiều và chỉ có thể di chuyển trên tuyến chính thôi, từ điểm đầu ở tại nút giao Thân Cửu Nghĩa về đến điểm cuối tại nút giao An Thái Trung nha các bạn. Thì sau thời gian đó thì có thể là họ sẽ đóng lại để mà triển khai để thi công tiếp những cái đoạn đường dẫn, những cái nút giao ở khu vực của Cai Lậy, những cái nút giao ở khu vực của Cái Bè cho xong hoàn thiện hết luôn, thì họ sẽ lúc đó họ sẽ cho giải quyết cái vấn đề thu phí xong xuôi thì họ sẽ cho thu phí và cũng như là đưa vào hoạt động chính thức. Thì nghĩ là sẽ không còn bao lâu nữa thôi. Thì qua Tết thì họ sẽ làm cho nốt những cái phần việc còn lại. Thì mình đang đứng ở khu vực của cầu vượt của đường Nguyễn 39 nè. Thì cầu vượt này thì để kết nối để giúp phương tiện ở khu vực, người dân khu vực di chuyển qua lại giữa hai cái huyện Châu Thành và huyện Tân Phước. Bên trong đây là Tân Phước nè, huyện Tân Phước của tỉnh Tiền Giang. Còn bên đây là của huyện Châu Thành của tỉnh Tiền Giang nha các bạn. Nhìn ở đây nhìn thấy rất là ok. Hướng này là hướng của các phương tiện từ thành phố Hồ Chí Minh đang đổ về Mỹ Thuận nè. Ở bên làn đường bên trái nha các bạn. Các phương tiện ở bên làn đường bên trái á, là các phương tiện từ thành phố Hồ Chí Minh đến nút giao Thân Cửu Nghĩa, sau đó đổ về Mỹ Thuận nè. Còn bên tay phải, làn đường bên tay phải mình là các phương tiện từ Mỹ Thuận đang đổ về nút giao Thân Cửu Nghĩa để lên thành phố Hồ Chí Minh. Ở bên tay phải mình á, trong phần lề á, thì các bạn cũng thấy là có cái biển khẩn cấp á, khi các bạn di chuyển trên đây gặp sự cố hay vấn đề gì thì liên hệ với số khẩn cấp đó. Và hôm bữa thì mình không rõ những cái bảng mà từ 0m đến 55m đến 110m là như nào, thì nay mình đã hiểu rồi. Thì để cho mình giữ khoảng cách đó các bạn, đo cái khoảng cách để mình giữ giữa hai khoảng cách. Ví dụ chẳng hạn như là các bạn di chuyển đến cái phương tiện, các bạn di chuyển đến cái bảng số 0m đi đó, thì các bạn các bạn chạy chậm để cho giữ khoảng cách đến cái phương tiện kia, thì nó ở cái khoảng cách là đến 55m đó. Như vậy là vừa từ cái bảng 0m cho đến bảng 55m thì cái khoảng cách đó là 55m đó. Từ thành phố Hồ Chí Minh bên làn đường trái nè, từ thành phố Hồ Chí Minh đang đổ về Mỹ Thuận là rất là nhiều xe luôn, tương đối khá nhiều xe á. Nè có anh container vô nè. Mình không biết container này là có trọng tải là bao nhiêu feet nha các bạn, với cái lượng hàng nó đang chở vậy nhưng mà nó vẫn đang chạy di chuyển trong đây. Có thể là mình nghĩ là có thể là dưới 20 feet rồi đạt yêu cầu nó người ta mới cho vô, mình cũng không rõ nữa. Tại nói chung là mình không có gành về cái trọng tải của cái container nha các bạn. Để mình zoom cho các bạn thấy cái bảng phía trước nha. Rồi này phóng xa rồi. Đây, các bạn có thấy được cái bảng phía trước không? Cái bảng phía trước đó chính là cái bảng để hướng dẫn lối ra nha các bạn. Cái điện thoại mình zoom kém không các bạn thông cảm nha. Zoom thì nó độ phân giải nó sẽ bị kém đi và cái nó bị nhè đi. Đó, cái bảng phía trước hả, thì để mình đọc luôn cho các bạn dễ nắm luôn. Bảng phía trước đó chính là bảng để lối ra ở tại Thân Cửu Nghĩa, cách 2 km nữa, cách 1 km nữa. Đó thì để lối ra ở tại vòng xoay Thân Cửu Nghĩa các bạn, để ra ngoài quốc lộ 1A để ra thành phố Mỹ Tho đó. Nếu các bạn từ vị trí đó di chuyển khoảng 1 cây số nữa
thì các bạn ra được rẽ phải thì các bạn sẽ ra được Hân Cửu Nghĩa, trạm thu phí Hân Cửu Nghĩa cũ, vòng xoay Hân Cửu Nghĩa cũ để ra được quốc lộ 1A để về Mỹ Tho nha các bạn. Còn các bạn nếu mà bạn di chuyển thẳng luôn thì sẽ đến được cái điểm các bạn không có rẽ phải nha, các bạn tới nút giao Nghĩa các bạn chạy thẳng hoài luôn, các bạn sẽ đến được vị trí của nhập làng để lên thành phố Hồ Chí Minh, nơi đó sẽ tiếp nối với cao tốc thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương nha các bạn. Thì nhiều bạn bảo là tuyến cao tốc này không có làn dừng, tệ quá, nhưng mình trước mắt thì mình thấy là đã hơn 12 năm qua thì giấc mơ và của biết bao nhiêu con người, của 21 triệu dân đồng bằng sông Cửu Long, giấc mơ đó thì hiện tại thì các bạn đã được trải nghiệm trên cao tốc này đó, đúng không nào? Các phương tiện là được di chuyển trên đây đó. Trước mắt thì để có thể có được con cao tốc 17m như thế này thì đã là một cái điều kỳ tích, đã là một cái vấn đề khá là khó khăn. Cho đến hiện tại thì họ đã làm được để cho các bạn có thể di chuyển trên đây. Có thể nói là cũng trải qua rất là nhiều khó khăn đó, nhưng mà trong dịp Tết này còn vui nào hơn bằng được phép trải nghiệm trên cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận, một tuyến cao tốc huyết mạch để mà về miền Tây, giảm tải tình trạng quá tải trên quốc lộ 1A trong dịp Tết này. Thì các bạn có thể thấy được là dù là cái tuyến cao tốc Trung Lương Thuận hiện tại là chưa có xong hết, chưa có hoàn chỉnh hết, nhưng mà bên nhà đầu tư cũng như bên tỉnh ủy giao thông thì họ đã cố gắng để cho các bạn có thể mà trải nghiệm di chuyển trên cao tốc này trong 17 ngày trong dịp Tết này miễn phí đó. Và cái vấn đề nữa là giảm bớt cái tình trạng quá tải trên quốc lộ 1A, thì đó là cũng như là một cái niềm vui, đúng không nào? Cộng với đón Tết. Rồi thì clip nay mình có chia sẻ đôi chút về cái lưu lượng xe trên tuyến cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận vào ngày 24 Tết, cũng như chúc các bạn có một cái Tết vui vẻ, an lành, an khang thịnh vượng và có nhiều niềm vui, cũng như là có sự trải nghiệm trên tuyến cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận này trong dịp Tết này nhé. Hãy nhớ ủng hộ mình bằng một like trên video và bấm đăng ký kênh ủng hộ mình nhé. Và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Thì mình sẽ luôn cố gắng cập nhật thường xuyên trong dịp Tết sắp tới vào những ngày cận Tết, để có thể mà cho các bạn theo dõi cũng như là nắm bắt được tình hình trên tuyến Trung Lương Mỹ Thuận này. Thì có thể vào những ngày cận Tết đến giao thừa thì cái lưu lượng xe nó sẽ còn nhiều hơn như thế này trên tuyến Trung Lương Mỹ Thuận trong thời gian sắp tới nha các bạn. Thì các bạn nhớ đón xem những video hay ho của mình, cũng như để nắm bắt được tình hình như thế nào nhé. Rồi bye, chào mọi người.